truyện tranh bằng vải. Chào buổi sáng, chúc ngủ ngon. Tác giả Watanabe Junko. Chào buổi sáng. Cây ơi, trời sáng rồi. Xem kìa, mặt trời mọc rồi. Hãy thức dậy. Bạn gấu trúc ơi, trời sáng rồi. Hãy thức dậy. Chào buổi sáng, hôm nay cũng khỏe mạnh vui chơi nhé. Mèo ta ma ơi, hãy thức dậy. Trời sáng rồi. Chào buổi sáng, hãy đánh thức mèo Silo. Mèo Silo ơi, hãy thức dậy. Trời sáng rồi. Chào buổi sáng, hãy đánh thức mèo Kuro. Mèo Kuro ơi, hãy thức dậy. Trời sáng rồi. Vẫn còn muốn ngủ à? Mẹ bảo là hãy thức dậy. Chào buổi sáng. Mèo Tama ơi, mèo Silo ơi, mèo Kuro ơi. Hôm nay cũng vui chơi thân thiết nhé các bạn. Bạn cá ơi, trời sáng rồi. Hãy thức dậy. Chào buổi sáng, hôm nay cũng khỏe mạnh bơi lội nhé. Bạn cua ơi, hãy thức dậy. Trời sáng rồi. Vẫn còn muốn ngủ à? Hãy mở mắt ra, hãy thức dậy. Chào buổi sáng. Bạn cua đã thức dậy chưa nhỉ? Các bạn đã thức dậy chưa nhỉ? Kê đã thức dậy chưa? Chúc ngủ ngon. Kê ơi, bên ngoài trời rất tối. Xem kìa, các ông sao đã lên rồi kìa. Đã đến giờ ngủ rồi. Bạn cua ơi, đã đến giờ ngủ rồi. Ngủ ngon nhé, bạn cua. Bạn cá ơi, đã đến giờ ngủ rồi. Bạn cá ơi, ngủ ngon nhé. Hãy thấy giấc mơ vui vẻ nhé. Mèo Kuro ơi, đã đến giờ ngủ rồi. Ngủ ngon nhé, mèo Kuro. Mèo Siro ơi, đã đến giờ ngủ rồi. Mèo Siro ơi, hãy nhắm mắt, ngủ đi nhé. Ngủ ngon nhé, mèo Siro. Mèo Tama ơi, đã đến giờ ngủ rồi. Ngủ ngon nhé, mèo Tama. Bạn gấu trúc ơi, đã đến giờ ngủ rồi. Ngủ ngon nhé, bạn gấu trúc. Các bạn đã ngủ hết rồi. Chúc kê ngủ ngon nhé.